Sự thay lớn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trong 4 năm sau khi ly hôn và thể hiện cuộc sống chân thực và tuyệt vời của họ, một bức ảnh kỷ niệm, một giấy chứng nhận ly hôn và cặp đôi đã kết thúc mọi chuyện một cách nhẹ nhàng, cuối cùng có được 4 năm trưởng thành và thay đổi. Trước đây, mẹ chồng thường cằn nhằn Triệu Lệ Dĩnh vì không về nhà đàng hoàng, nhưng giờ đây cô đã trở thành một người phụ nữ tài giỏi và độc lập. 4 năm sau, Phùng Thiệu Phong lại có thêm tin vui. Anh chọn nghe lời mẹ, không muốn đẩy vợ vào thế khó. Sau khi ly hôn, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều sống một cuộc sống xa hoa. Đây chính là cái kết hoàn hảo nhất cho họ. Năm 2025, sau khi chia tay, mọi người đều trở về với cuộc sống bình yên của mình. Thật bất ngờ, bộ phim Ánh Dương Tỏa Sáng của Phùng Thiệu Phong đã được chọn vào hạng mục tranh giải chính của Liên hoan phim Venice vào ngày công chiếu. Tiếng Anh của anh ấy lưu loát đến mức khó tin, khiến các phóng viên trong và ngoài nước không nói nên lời. Không ai biết rằng anh đã thuê một huấn luyện viên để luyện tiếng Anh ngày này qua ngày khác cho chương trình lớn này. Để miêu tả một người lính tốt hơn, một anh chàng đã dành hẳn 2 tháng để ăn, uống và sử dụng nhà vệ sinh cùng với những người lính đang tại ngũ trong nhiệt độ 40 độ C. Nhân vật Phùng Thiệu Phong trong phim với khuôn mặt như muốn nói, tôi là người đóng thế, và hét lên như gà trống gáy, khiến khán giả sửng sốt, đây vẫn là chàng trai trẻ đẹp trai ngày xưa sao? Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong dường như biến mất khỏi làng giải trí, khiến mọi người tự hỏi liệu có phải anh đã bí mật chuyển đến một ngôi làng miền núi xa xôi nào đó không? Một người bạn kể với tôi rằng hồi đó anh ấy đã bỏ rất nhiều công việc và dành toàn bộ thời gian để lang thang trên núi một mình. 2 năm sau, cuối cùng anh cũng không thể cưỡng lại được và ra mắt với bộ phim The Sparrow Behind để vai trò cảnh sát của mình có vẻ thực tế hơn. Anh đã đuổi theo đội SWAT trong 3 tháng, làm việc thậm chí còn chăm chỉ hơn cả một con gián. Trong một cảnh rượt đuổi bằng ô tô, Phùng Thiệu Phong đã từ chối sử dụng diễn viên đóng thế để cảnh quay trông chân thực hơn, dẫn đến việc anh bị trẹo mắt cá chân nghiêm trọng. Người yêu cũ của cô, Triệu Lệ Dĩnh, cũng đã theo đuổi một con đường khác. Sau khi ly hôn, thay vì hành động ngay khi còn nóng như mọi người mong đợi, cô lại trốn đi xa và không xuất hiện trở lại cho đến rất lâu sau đó. Tôi nghe nói cô gái trẻ này đã từ chối nhiều chương trình tạp kỹ và thậm chí còn từ chối những lời mời quảng cáo đắt đỏ. Một đạo diễn từng làm việc với cô cho biết hiện tại cô đã bình tĩnh hơn nhiều, như thể cô vừa trải qua một trận chiến lớn. Năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh được bầu làm Phó Chủ tịch Hiệp hội Nghệ sĩ Điện ảnh và Truyền hình Hà Bắc. Tại buổi họp trò chuyện trong ngành, cô ấy đến với khuôn mặt mộc, chỉ mặc áo sơ mi trắng và quần đen, nghiêm túc nói chuyện với mọi người về đủ thứ chuyện trong ngành. Cô đã bí mật đến một trường học trên núi ở Cam Túc để tham gia các lớp học và chơi với trẻ em mà không nói với bất kỳ phóng viên nào. Này, phẩm giá thực sự không phải là làm trò, cũng không phải là giả vờ bất bình hay đóng vai nạn nhân, cũng không phải là lợi dụng danh tiếng của người yêu cũ của người khác. 4 năm sau khi chia tay, cuối cùng họ cũng tìm được cách sống hòa bình với chính mình và với thế giới. Cặp đôi từng ôm ấp ngọt ngào trong phim giờ đã là một cặp đôi ngoài đời thực. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh đăng trên Weibo, tôi xin thông báo, lời nói của anh ấy không hề hoa mỹ, nhưng lại gây nên một làn sóng tranh cãi lớn trên mạng. Cặp đôi ngôi sao này từng hợp tác trong The Monkey King 3, trông giống như một cặp đôi hoàn hảo cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Ai có thể ngờ rằng, chỉ 3 năm sau, cuộc hôn nhân này sẽ lặng lẽ kết thúc với câu nói, quá khứ đã tốt đẹp, và tôi hy vọng tương lai sẽ còn tốt đẹp hơn nữa. Thật ngạc nhiên, cuộc ly hôn tưởng chừng như là dấu hiệu cho thấy sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đang đi xuống này thực chất lại trở thành khởi đầu mới cho cả hai. Năm 2016, trong quá trình quay phim Tề Thiên Đại Thánh 3, có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong đặc biệt bảo vệ Triệu Lệ Dĩnh, đối xử với cô như em trai với chị gái. Hồi đó, hoành điếm nóng như lò hơi nước, Phùng Thiệu Phong còn đặc biệt bảo trợ lý chuẩn bị thêm một thiết bị làm mát cho Triệu Lệ Dĩnh mỗi ngày. Trong một cuộc phỏng vấn, người dẫn chương trình đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng cô sẽ nói gì nếu phải miêu tả các diễn viên nam mà cô từng hợp tác bằng động vật. Nhắc đến Phùng Thiệu Phong, khuôn mặt cô sáng bừng lên niềm vui, chàng trai đó giống như một hiệp sĩ trong bộ áo giáp sáng chói. Nghe thấy 3 chữ này, mặt cô lập tức đỏ như đèn lồng, sự ngọt ngào trong lòng không thể che giấu được. Trong 2 năm tiếp theo, hai người thường xuyên bị bắt gặp đi cùng nhau. Một cư dân mạng thậm chí còn nhìn thấy Phùng Thiệu Phong nắm tay Triệu Lệ Dĩnh khi đi mua sắm tại một trung tâm thương mại ở Thượng Hải. Phùng Thiệu Phong nắm chặt tay Triệu Lệ Dĩnh, thỉnh thoảng cúi xuống thì thầm với cô, ánh mắt tràn đầy, anh thực sự yêu em. Vào tháng 9 năm 2017, paparazzi đã chụp được ảnh Triệu Lệ Dĩnh nghỉ qua đêm tại nhà Phùng Thiệu Phong. Sáng hôm sau, Phùng Thiệu Phong đi làm đúng giờ, vừa đi vừa ngoái đầu lại nhìn vài lần, như thể quên đóng cửa. Biểu cảm miễn cưỡng của cặp đôi khi chia tay đã được camera ghi lại khiến những người chứng kiến không khỏi bật cười. Vào tháng 10 năm 2018, cả hai đã thoải mái khoe giấy chứng nhận kết hôn. Điều này đã khiến cụm từ thông báo chính thức trở nên phổ biến trên Internet. Người hâm mộ bất ngờ phát hiện ra sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh thực chất là ngày 16 tháng 10.
Phùng Thiệu Phong lén nói với mọi người rằng anh đã kết hôn vào ngày hôm đó, anh chắc chắn có động cơ thầm kín nào đó. Không lâu sau khi họ kết hôn, có người đã nhìn thấy cặp đôi này đang bận rộn chọn đồ cho trẻ em tại một cửa hàng đồ trẻ em ở Bắc Kinh. Triệu Lệ Dĩnh do dự trước hai bộ trang phục nhỏ như mèo chọn cá. Phùng Thiệu Phong thấy vậy, vội vàng nhận lấy, cười nói, thích thì mua đi, đừng dây dưa với anh nữa. Có lẽ họ không bao giờ tưởng tượng được rằng có một ngày họ sẽ trở thành những người xa lạ, hoàn toàn phớt lờ nhau. Hành trình của cặp đôi này khi đó thực sự gập ghềnh. Ngay khi tin tức ly hôn nổ ra, mọi người lập tức đứng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Tình huống này có liên quan mật thiết đến những trải nghiệm tình cảm trước đây của Phùng Thiệu Phong. Mối tình đầu của Phùng Thiệu Phong là bạn cùng lớp đại học. Hai người yêu nhau ngay từ cái nhìn đầu tiên trong khuôn viên trường, nhưng vì tương lai khác biệt nên họ phải nói lời chia tay. Sau khi tốt nghiệp, một người muốn lên phương Bắc kiếm tiền, người kia lại bị hấp dẫn bởi lời mời từ Thượng Hải. Hai nơi cách xa nhau hàng ngàn dặm, khiến mối quan hệ của họ tan vỡ như bong bóng xà phòng. Năm 2011, Hoàng Cung cực kỳ nổi tiếng và sự kết hợp của Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch khiến nhiều khán giả vô cùng háo hức muốn xem. Dương Mịch bị bệnh, anh đặc biệt nấu canh mang đến phim trường. Tương tác trên Weibo của họ cũng tràn ngập tình cảm, hay là chúng ta cùng nhau làm việc gì đó tốt đẹp nhé. Dương Mịch cuối cùng nắm tay Lưu Khải Uy. Phùng Thiệu Phong cười nói trong một cuộc phỏng vấn, loại cảm xúc đó tốt nhất nên để cho kịch bản diễn. Mối quan hệ của anh với Nghê Ni thực sự rất kịch tính, mọi người trong và ngoài ngành giải trí đều biết, nhưng vẫn kém phần giật gân so với việc anh công bố mối quan hệ với Triệu Lệ Dĩnh. Hai người đã cá cược trước công chúng và hét lên, nếu chúng ta chia tay, chúng ta sẽ viết tên ngược lại. 3 năm sau, cặp đôi đẹp trai này cuối cùng cũng chia tay. Tất nhiên, tất cả những lời hứa hẹn trước mặt mọi người đều tan thành mây khói, chẳng để lại gì. Một số nguồn tin cho biết lý do chia tay rất nhiều và tầm thường, chẳng hạn như sự nghiệp của Nini sa sút và áp lực rất lớn từ những lời bàn tán bên ngoài. Mẹ của Phùng Thiệu Phong hy vọng con dâu tương lai của ông sẽ chăm sóc gia đình nhiều hơn. Điều này phần nào liên quan đến việc ông sau này ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh. Vào thời điểm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành cái tên đảm bảo tỷ suất người xem cao, nắm trong tay nhiều bộ phim ăn khách. Bộ phim Pháo đài tiền tài của Phùng Thiệu Phong đã phải chịu một thất bại thảm hại tại phòng vé, và mọi người đều cười nhạo anh vì dựa vào vợ để trở lại. Ngay lập tức, những lời bàn tán Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không hợp nhau chút nào tràn ngập trên sóng phát thanh, và ngay cả sau khi họ chia tay, họ vẫn bị chế giễu không ít. Kết quả là, anh ấy đã dành 4 năm sau khi ly hôn để nói với mọi người rằng chia tay không hẳn là điều xấu, mà là cơ hội tuyệt vời để tỏa sáng trở lại. Phùng Thiệu Phong đã trở thành diễn viên hàng đầu trong ngành giải trí, còn Triệu Lệ Dĩnh thì tỏa sáng rực rỡ như một bóng đèn. Trong thời đại biến đổi của ngành giải trí, hai cá nhân này đã chứng minh bằng hành động của mình về ý nghĩa thực sự của thời trang tương lai. Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong đã thẳng thắn chia sẻ rằng sau khi trải qua nhiều thăng trầm, cuối cùng anh đã hiểu được điều mình thực sự muốn. Trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ rằng cuộc sống không phải là đi theo một con đường cố định, điều quan trọng là tìm ra hướng đi khiến bạn cảm thấy thoải mái. So sánh cuộc sống của hai người này quả thực rất đáng chú ý. Đôi khi chia tay không phải là kết thúc, mà là cách để bước tiếp dễ dàng hơn.